Nếu con ở nhà quá hiếu động thì ba mẹ hãy mua cho bé trụ đấm boxing thế hệ mới này. Con sẽ được hoạt động chân tay thoải mái để giải phóng năng lượng dư thừa, giúp con ăn khỏe hơn và ngủ ngon hơn. Trụ đấm boxing thế hệ mới giúp con cảm nhận tốt khi tác động lực vào trụ đấm. Không những thế còn giúp con tăng cường hệ thần kinh, rèn luyện sự tập trung và tự vệ khi cần thiết và giải tỏa căng thẳng sau những giờ học mệt mỏi. Trụ đấm được nhồi bông ép thủy lực, bên ngoài bọc da kế mất siêu bền, độ bền 10 năm không hỏng, đế bằng nhựa ép chịu lực, dưới cùng có lớp hít cao su giúp trụ đứng vững. Ba mẹ đặt hàng cho bé ở giỏ hàng màu vàng góc trái màn hình.